argue, argue, To speak angrily to someone, telling that person that you disagree with them. Giận dữ nói chuyện với ai đó, nói với người đó rằng bạn không đồng ý với họ. The children are always arguing. Những đứa trẻ luôn tranh cãi. Kids, will you stop arguing with each other? Các con ơi, đừng cãi nhau nữa chứ. argue, disagree, disagree, To not have the same opinion, idea, etc. Để không có cùng quan điểm, ý tưởng, v.v. I'm afraid I have to disagree with you. Tôi sợ tôi phải không đồng ý với bạn. reason, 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 The cause of an event or situation or something that provides an excuse or explanation. Nguyên nhân của một sự kiện hoặc tình huống hoặc điều gì đó đưa ra lời bào chữa hoặc giải thích. Reason. The reason for the disaster was engine failure, not human error. Nguyên nhân của thảm họa là do lỗi động cơ, không phải lỗi của con người. The reason why grass is green was a mystery to the little boy. Lý do tại sao cỏ có màu xanh là một bí ẩn đối với cậu bé. The reason that I'm calling is to ask a favor. Lý do mà tôi gọi là để yêu cầu một đặc ân. The reason I walked out was because I was bored. Lý do tôi bước ra ngoài là vì tôi cảm thấy buồn chán. She was furious and with reason. Cô ấy rất tức giận và có lý do. disaster, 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 Great harm, damage, or death or serious difficulty. Thiệt hại lớn, thiệt hại hoặc tử vong, hoặc khó khăn nghiêm trọng. An inquiry was ordered into the recent rail disaster. Một cuộc điều tra đã được đặt hàng về thảm họa đường sắt gần đây. Everything was going smoothly until suddenly disaster struck. Mọi thứ đang diễn ra suôn sẻ cho đến khi tai họa bất ngờ ập đến. Struck. excuse, excuse, To forgive someone. Để tha thứ cho ai đó. Please excuse me for arriving late. The bus was delayed. Xin thứ lỗi vì tôi đến muộn, xe buýt đã bị hoãn. Nothing can excuse that sort of behavior. Không gì có thể bào chữa cho kiểu hành vi đó. We cannot excuse him for these crimes. Chúng ta không thể bào chữa cho anh ta vì những tội ác này. behavior, behavior, The way that someone behaves. Cách mà ai đó cư xử. Her behavior is often appalling. Hành vi của cô ấy thường kinh khủng. He was notorious for his violent and threatening behavior. Anh ta nổi tiếng với hành vi bạo lực và đe dọa của mình. attitude, attitude, A feeling or opinion about something or someone, or a way of behaving that is caused by this. Cảm giác hoặc quan điểm về điều gì đó hoặc ai đó hoặc cách hành xử do điều này gây ra. Attitude. It's often very difficult to change people's attitudes. Thường rất khó để thay đổi thái độ của mọi người. She takes the attitude that children should be allowed to learn at their own pace.
Cô ấy có thái độ rằng trẻ em nên được phép học theo tốc độ của riêng chúng. He has a very bad attitude towards work. Anh ấy có thái độ rất tệ đối với công việc. Particular. Particular. Special or this and not any other. Đặc biệt hoặc cái này chứ không phải cái nào khác. She wanted a particular type of cactus. Cô ấy muốn một loại xương rồng đặc biệt. He wouldn't take just any book, he had to have this particular one. Anh ấy sẽ không chỉ lấy bất kỳ cuốn sách nào, anh ấy phải có cuốn đặc biệt này. Explanation. Explanation. The details are reasons that someone gives to make something clear or easy to understand. Chi tiết hoặc lý do mà ai đó đưa ra để làm rõ ràng hoặc dễ hiểu. Could you give me a quick explanation of how it works? Bạn có thể cho tôi một lời giải thích nhanh về cách nó hoạt động không? What was her explanation for why she was late? Cô ấy giải thích cho lý do tại sao cô ấy đến muộn là gì? He said, by way of explanation, that he hadn't seen the traffic light change to red. Anh ấy giải thích rằng anh ấy không hề thấy đèn giao thông chuyển sang màu đỏ. It's really annoying when a train is late and there's no explanation. Thật sự rất khó chịu khi một chuyến tàu đến muộn và không có lời giải thích. I wasn't wholly convinced by her explanation. Tôi không hoàn toàn bị thuyết phục bởi lời giải thích của cô ấy. Did he offer any explanation for his strange behavior? Anh ta có đưa ra lời giải thích nào cho hành vi kỳ lạ của mình không? Explain. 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 To make something clear or easy to understand by describing or giving information about it. Để làm cho điều gì đó rõ ràng hoặc dễ hiểu bằng cách mô tả hoặc cung cấp thông tin về nó. If there's anything you don't understand, I'll be happy to explain. Nếu có bất cứ điều gì bạn không hiểu, tôi sẽ sẵn lòng giải thích. The teacher explained the rules to the children. Cô giáo giải thích các quy tắc cho các em. He explained how the machine worked. Anh ấy giải thích cách máy hoạt động. Please could you explain why you're so late? Xin vui lòng giải thích tại sao bạn đến muộn như vậy. She explained that she was going to stay with her sister. Cô ấy giải thích rằng cô ấy sẽ ở với em gái của mình. Engine. Engine. A machine that uses the energy from liquid fuel or steam to produce movement. Một máy sử dụng năng lượng từ nhiên liệu lỏng hoặc hơi nước để tạo ra chuyển động. My car's been having engine trouble recently. Xe của tôi gần đây có vấn đề về động cơ. Mystery. Mystery. Mystery.
Something strange or not known that has not yet been explained or understood. Điều gì đó lạ hoặc chưa biết mà vẫn chưa được giải thích hoặc hiểu. How the massive stones were brought here from hundreds of miles away remains a mystery. Làm thế nào những tảng đá khổng lồ được mang tới đây từ hàng trăm dặm vẫn còn là một bí ẩn. The mystery was solved when the police discovered the murder weapon. Bí ẩn đã được giải đáp khi cảnh sát phát hiện ra vũ khí giết người. The book tries to explain some of the mysteries of life. Cuốn sách cố gắng giải thích một số bí ẩn của cuộc sống. They never cleared up the mystery of the missing money. Họ không bao giờ làm sáng tỏ bí ẩn về số tiền bị mất tích. He was a man of mystery, erased from the history books. Anh ta là một người đầy bí ẩn đã bị xóa khỏi sử sách. I'm afraid it's a fathomless mystery. Tôi e rằng đó là một bí ẩn vô lý. There was a feel of mystery about the place. Có một cảm giác bí ẩn về nơi này. Why anyone buys music with such insipid lyrics is a mystery. Tại sao bất cứ ai mua nhạc với ca từ vô vị như vậy là một bí ẩn? Decided. Decided. Certain, obvious or easy to notice. Nhất định, rõ ràng hoặc dễ nhận thấy. She had a decided advantage over her opponent. Cô ấy đã có một lợi thế quyết định trước đối thủ của mình. Clear, certain. There's been a decided improvement in subway service. Đã có một sự cải tiến quyết định trong dịch vụ tàu điện ngầm. Certain. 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 Having no doubt or knowing exactly that something is true or known to be true, correct, exact or effective. Không nghi ngờ hoặc biết chính xác rằng điều gì đó là đúng, hoặc được biết là đúng, đúng, chính xác hoặc hiệu quả. Are you absolutely certain that you gave them the right number? Bạn có hoàn toàn chắc chắn rằng bạn đã cho họ đúng số. I feel certain that you're doing the right thing. Tôi cảm thấy chắc chắn rằng bạn đang làm đúng. You should make certain that everyone understands the instructions. Bạn nên chắc chắn rằng mọi người đều hiểu các hướng dẫn. I'm not certain how much it will cost. Tôi không chắc nó sẽ có giá bao nhiêu. Exactly. Exactly. Used when you are giving or asking for information that is completely correct. Được sử dụng khi bạn cung cấp hoặc yêu cầu thông tin hoàn toàn chính xác.
The journey took exactly 3 hours. Cuộc hành trình kéo dài đúng 3 giờ. That'll be 15 pounds exactly, please. Đó sẽ chính xác là 15 bảng Anh, làm ơn. It tastes exactly the same as the real thing, but has half the fat. Nó có vị giống y như thật nhưng có một nửa vị béo. The building looks exactly as it did when it was built in 1877. Tòa nhà trông giống hệt như khi nó được xây dựng vào năm 1877. Do exactly what I tell you and no one will get hurt. Làm chính xác những gì tôi nói với bạn và không ai sẽ bị thương. Exactly how do you propose to achieve this? Chính xác thì bạn đề xuất làm thế nào để đạt được điều này? Absolutely. Absolutely. Completely. I believe trusted him absolutely. Tôi đã tin tưởng tuyệt đối. You must be absolutely silent or the birds won't appear. Bạn phải tuyệt đối im lặng nếu không lũ chim sẽ không xuất hiện. We've achieved absolutely nothing today. Chúng tôi hoàn toàn không đạt được gì ngày hôm nay. Instructions. Information about how to do, make, or use something. Thông tin về cách làm, chế tạo hoặc sử dụng thứ gì đó. Didn't the DVD player come with any instructions? Đầu đĩa DVD không đi kèm với bất kỳ hướng dẫn nào. Responsible. Responsible. To have control and authority over something or someone and the duty of taking care of it, him or her. Có quyền kiểm soát và quyền hạn đối với một cái gì đó hoặc một người nào đó và nghĩa vụ chăm sóc nó, anh ta hoặc cô ta. Paul is directly responsible for the efficient running of the office. Paul chịu trách nhiệm trực tiếp về việc vận hành hiệu quả văn phòng. Her department is responsible for overseeing the councils. Bộ phận của cô ấy chịu trách nhiệm giám sát các hội đồng. Councils. Property. Property. An object or objects that belong to someone. Một đối tượng hoặc các đối tượng thuộc về ai đó. The club does not accept the responsibility for loss of or damage to club members' personal property. Câu lạc bộ không chịu trách nhiệm về việc mất mát, hư hỏng tài sản cá nhân của thành viên câu lạc bộ. Both books have government property stamped inside them. Cả hai cuốn sách đều có đóng dấu tài sản của chính phủ bên trong chúng. Children need to be taught to have respect for other people's property. Trẻ em cần được dạy phải tôn trọng tài sản của người khác.
Confidence. confidence, The quality of being certain of your abilities or of having trust in people, plans, or the future. Phẩm chất của việc chắc chắn về khả năng của bạn hoặc tin tưởng vào con người, kế hoạch hoặc tương lai. He has the confidence to walk into a room of strangers and immediately start a conversation. Anh ấy có sự tự tin để bước vào một căn phòng của người lạ và ngay lập tức bắt đầu một cuộc trò chuyện. She's completely lacking in confidence. Cô ấy hoàn toàn thiếu tự tin. I don't share your confidence that the market will improve next year. Tôi không tin rằng thị trường sẽ cải thiện trong năm tới. Interact. Interact. To communicate with or react to. Để giao tiếp hoặc phản ứng với. Interact. Dominique's teacher says that she interacts well with the other children. Giáo viên của Dominic nói rằng cô ấy tương tác tốt với những đứa trẻ khác. It's interesting at parties to see how people interact socially. Thật thú vị trong các bữa tiệc khi xem cách mọi người tương tác xã hội. We are studying how these two chemicals interact. Chúng tôi đang nghiên cứu cách hai hóa chất này tương tác. announce, Announce. To make something known or tell people about something officially. Để làm cho điều gì đó được biết đến hoặc nói với mọi người về điều gì đó một cách chính thức. They announced the death of their mother in the local paper. Họ đã công bố cái chết của mẹ mình trên tờ báo địa phương. She announced the winner of the competition to an excited audience. Cô công bố người chiến thắng cuộc thi trước một khán giả hào hứng. The Prime Minister has announced that public spending will be increased next year. Thủ tướng đã thông báo rằng chi tiêu công sẽ được tăng lên trong năm tới. The first few leaves in the gutter announced the beginning of autumn. Những chiếc lá đầu tiên trong rãnh nước báo hiệu mùa thu đã bắt đầu. Conference. conference, An event, sometimes lasting a few days, at which there is a group of talks on a particular subject or a meeting in which especially business matters are discussed formally. Một sự kiện đôi khi kéo dài một vài ngày, tại đó có một nhóm nói chuyện về một chủ đề cụ thể, hoặc một cuộc họp trong đó các vấn đề kinh doanh đặc biệt được thảo luận chính thức. A conference on women's rights. Một hội nghị về quyền của phụ nữ. They frequently hold conferences at that hotel. Họ thường xuyên tổ chức hội nghị tại khách sạn đó. I'm speaking at attending a conference next week. Tôi đang phát biểu tại, tham dự một hội nghị vào tuần tới. Should I book the conference room for the meeting? Tôi có nên đặt phòng họp cho cuộc họp không? Conference. conference, Quote. quote, Quote.
To repeat the words that someone else has said or written. Để lặp lại những từ mà người khác đã nói hoặc viết. He's always quoting from the Bible. Anh ấy luôn trích dẫn từ Kinh Thánh. She worked to quote her daughter as if there were no tomorrow. Bà đã làm việc để nói với con gái bà, như thể không có ngày mai. Idiom. A group of words in a fixed order that have a particular meaning that is different from the meanings of each word on its own. Một nhóm từ theo một thứ tự cố định có nghĩa cụ thể khác với nghĩa của từng từ. To have bitten off more than you can chew is an idiom that means you have tried to do something which is too difficult for you. Đã cắn nhiều hơn bạn có thể nhai, là một thành ngữ có nghĩa là bạn đã cố gắng làm một điều gì đó quá khó đối với bạn. Flower. Flower. The part of a plant that is often brightly colored and has a pleasant smell, or the type of plant that produces these. Phần của cây thường có màu sắc rực rỡ và có mùi dễ chịu, hoặc loại cây tạo ra những thứ sau. Wildflowers. Hoa dại. To pick flowers. Hái hoa. Bouquet of flowers. Bó hoa. Dried flowers. Hoa khô. They've got some beautiful flower beds in their garden. Họ có một số bồn hoa đẹp trong vườn của họ. She was ill, so I sent her some flowers to cheer her up. Cô ấy bị ốm nên tôi đã gửi cho cô ấy một số hoa để cổ vũ cô ấy. These flowers are brightly colored in order to attract butterflies. Những bông hoa này có màu sắc rực rỡ để thu hút bướm. The flowers at the annual flower show were a beautiful sight. Những bông hoa tại triển lãm hoa hàng năm là một cảnh đẹp. These flowers will bloom all through the summer. Những bông hoa này sẽ nở suốt mùa hè.